Vâng, cháu đã hái cả xong rồi bà ạ. Bà ơi, em bé ngủ hả bà? Vâng. Thế cháu đi chợ bán cả lúc bà nhé. Cái gì cũng trước ngày ngày vất vả lắm. Cháu không vất vả đâu bà ạ. Ừ. Cháu thấy bình thường là cháu khỏe lắm. Bà ơi, bà ở nhà trông em bé nhé. Bà đừng có suy nghĩ gì nhé. Cháu đi chợ bán một lúc để cháu về. Vâng, cháu đi chợ bán nhé. Đi đâu rồi? Không thấy gì nữa. Anh ấy ngủ ngon rồi. Biết là cháu Trình nó thương rồi nhưng mà thương người tốt bụng nhưng mà không biết làm thế nào rồi. Bây giờ cháu Trình chưa có vợ thì đã nuôi bà rồi, đã đành rồi, còn đi nhặt được một đứa bé lại nuôi thì sợ sau này nó không lấy được vợ. Bà sinh nói cái nào cũng đúng lắm thì cháu Trình cứ nuôi cả bà cả em bé suốt ngày không được một tí nào, cháu Trình cũng khổ lắm. Bây giờ ngủ ngon nữa. Xong cháu Trình cũng biết một tí.
À, à, em dậy lâu chưa? Hả? Ơi. Ừ. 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 Có cái gì ấy hả? Em ăn cái gì ấy? Hả? Ăn cái gì ấy? Ừ. Ăn cái gì ấy? Ừ. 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 Ờ. Yêu chết nhỉ? Ừ. Ừ. Ừ, sao chị? Sao chị? Ừ. Ừ. Tao ở đây mà. Hả? Hôm nay em ở nhà có ngoan không? Ừ. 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 Em ở nhà ngoan lắm hả? Em có khóc nhè không? Ừ. Ăn còng à? Em ăn còng à? Hả? Cái gì thế? À? Ừ. Em bé ăn gì chưa? Ừ. À. Mà bà đi đâu rồi? Hay lắm. Ừ. Ờ. Ừ. Bác với em đi tìm bà nhé. Biết là bà đi đâu rồi mà bác gọi không thấy thưa. Ừ. Đi chơi nhé. Chơi nhé. Bà đâu rồi nhỉ? Bà ơi. Ừ. Bà đi đâu rồi? Bà đi đâu rồi nhỉ? Sao con mình đi tìm bà nhé. Bà đi trong nhà hay bà đi đâu rồi? Bà ơi. Bà đi đâu rồi nhỉ? Thấy bà không? Bà ơi. Bà đi đâu rồi? Bà đi đâu rồi em nhỉ? Bà ơi. Không biết là bà đi đâu rồi em nhỉ? Ừ. À, em đói chưa? Bác vào pha sữa cho em nhé. Nhé. Không biết là bà đi đâu rồi? Đi pha sữa nhé. Bác pha sữa cho em nhé. Không biết là bà đi đâu rồi nhỉ? À, em ở đây nhé. Mẹ em một chút nhé. Em pha sữa cho em nhé. Ừ, nằm ở đây nhé. Nằm đây một chút nhé. Ừ, ừ, nằm đây một chút nhỉ. Cho ba một tí nhá. Ghi chép gì có sổ đây nhỉ?
sợ ảnh hưởng đến tương lai của bác nên bà đã lựa chọn rời đi làm việc. Không biết là bà đã hiểu chưa? Em ra thế này. Mình làm lại đi giống thật. Như lần trước thì bà cũng không về nhà. Như vậy thì bà có thể về đâu. Em đói à, để bác bình sữa cho em nhé. Muội đây, mama này. Đây mama. Mama này. Em giỏi lắm nhỉ. Mama nào. Mami nào. Hào. Mama một tí nha. Sao thế? Sao nào. Mama. Không phải em nói à? Hả? Mẹ cũng nhớ bà á. Em nhớ bà à? Các bạn không biết là đi đâu tìm bà. Ngoan nhá. Thật ra là em buồn ngủ à? Chắc là trước khi bà đi bà cho em ăn rồi đấy.